Đây là nồi cháo của mình, nấu bằng nồi đất. Cháo gà rất là thơm ngon. Và khi nấu bằng nồi đất này ấy, thì nó giữ nhiệt tuyệt vời luôn. Mình thấy có những bạn cứ phải mua những cái nồi gang mấy triệu nhưng mà mình nghĩ rằng nồi đất vẫn là số 1 đấy. Mà nấu nồi đất này vô cùng sung sướng. Ví dụ như nó đang rất là nóng như thế này, nhưng mà phía bên trên cái thành này mình vẫn có thể sờ được vào bình thường. Trong khi nếu mà là nồi gang thì có mà chạm vào hơi một chút thôi đã bỏng hết, rột cả lên luôn ấy. Còn cái vung này thì hoàn toàn vẫn bình thường. Và nó cực kỳ nóng. Nó nóng đến mức độ có lần mình đun một cái nồi đất, khi đưa vào cái dế này nó cháy luôn cả bên dưới. Và hồi đấy là cái nồi đấy đun nóng quá và khô trong rất là lâu thì nó đã bị nứt, cho nên mình mới mua cái nồi mới này về. Nhưng mà thực ra bình thường nó rất là khó nứt. Và nấu ăn thì hương vị nó giữ nguyên bản luôn. Ngoài ra thì nó lại có thể trong lúc nấu mình ngửi được cái mùi đất nung khi gặp nhiệt. Mùi rất là thơm. Nó như kiểu dạng hơi giống mùi vỏ bánh mì nướng. Cho nên nấu ăn mình thấy dụng cụ rất là quan trọng, và nồi đất chính là lựa chọn số 1. Trước đây thì mình cứ bị kiểu in chí, gọi là bị vào khuôn ấy, cứ nghĩ là thôi nồi đất thì phải đun bếp củi thì mới dùng nồi đất thôi, chứ còn đun bếp điện thì bao nhiêu điện cho vừa. Nhưng mình phát hiện ra rằng chẳng hề tốn điện gì cả, bởi vì khi mình đun sôi lên một cái là cứ thế nó sôi thôi, tắt bếp đi nó vẫn sôi rất lâu sau đấy, và nó giữ nhiệt rất lâu sau đấy. Nồi cháo này mình ăn cho đến cuối rồi thì nó cũng vẫn còn nóng. Giờ mình đun ấm nước cho nên là mình bắt cái nồi này ra. Khi để trên bàn thì mình để nó lên một cái dế nhỏ nhỏ như thế này, trông nó vẫn rất là đẹp. Thực ra cái nồi này là hơi to, còn nếu cái nồi nhỏ hơn đặt vừa vào trong lòng cái dế nhìn rất là xinh luôn. Và mở ra đây thì vẫn nóng nguyên này. Đấy. Và ăn cả bữa cháo. Úi trời, vẫn còn sôi luôn này. Thế cho nên không tốn điện, nó nằm ở chỗ này đây. Mà lúc ăn thì ngon tuyệt vời luôn, và nóng sốt, nhất là mùa đông. Đây, mình mới bỏ thêm hành. Nó chín luôn. Mà hành đây là lấy từ ngăn đá ra đấy nhá, mà nó chín ngay lập tức luôn. Và vẫn còn nóng nghi ngút. Dùng nồi đất rồi thì thấy thật là tuyệt. Đúng là số 1 luôn. Đây là bát cháo của mình vừa múc ra từ cái nồi này đây. Bây giờ mình vừa mới cho hạt tiêu vào và chuẩn bị thưởng thức. Còn đây là món cơm rang này. Cái nồi nấu cháo gà lúc nãy mình ăn hết rồi. Xong là đến trưa mình cho cơm vào rang cùng với cả mỡ lợn và hành. Ôi, thơm lắm. Và bây giờ vẫn còn đang rất là nóng, nổ lách tách này. Và bếp mình cũng tắt suốt từ nãy rồi. Đây, cạo lên. Có một lớp cháy ở bên dưới này. Bây giờ mình đang quay nên là chưa thể cạo lên được, nhưng mà cạo lên thì giòn tan luôn. Còn đây là món củ cải giấm. Thông thường thì mình để món này trong cái bát vuông bằng thủy tinh, nhưng mà đồ thủy tinh thì nó có một cái nhược điểm là cái nắp đậy nó lại bằng nhựa. Thế cho nên là nó có cái mùi nhựa mình không thích. Và khi mình tìm được cái nồi nhỏ như thế này, để nấu cũng được, mà để đồ muối chua hoặc là những thứ gì mình để mà cần có nắp đậy như thế này rất là xinh xắn. Và đặc biệt có một điểm nổi trội, nó không bí như là các đồ đựng khác, mà nó lại hoàn toàn không bao giờ bị lẫn một cái mùi gì vào cả. Nên là có những thứ mà người ta chỉ có thể dùng được đồ sành, gốm đất nung thôi, chứ không thể dùng bằng cái gì khác được. Còn đây là một chiếc chum sành. Chum này mình lấy ở chỗ anh trai mình. Anh ấy sản xuất rượu. Và để làm ra được rượu gạo mà loại ngon nhất ấy, thì phải được đựng trong chum sành này ủ trong nhiều năm. Và phải là loại chum sành đặc biệt, nung đủ già. Đây hoàn toàn là đất sét, và người ta nung nó lên thành nước bóng như thế này đấy. Trông như là vàng luôn đấy.
rất là đẹp. Cái nắp này không phải là nắp của nó, nắp nguyên thủy của nó màu cũng giống như bên dưới này này, nhưng mà nhà mình đã làm vỡ mất rồi. Bây giờ mình đang đậy tạm bằng cái nắp bằng đất nung, lấy từ một cái nồi đất nung khác. Thì hiện tại nhà mình đang đựng nước ở trong này. Nước mà đựng vào đây cũng rất là ngon, nước để nấu ăn. Cái chum sành này người ta còn dùng để đựng gạo, đựng các loại ngũ cốc. Bởi vì như mình đã nói là riêng đồ sành nó có một ưu điểm vượt trội mà không có một loại chất liệu nào khác có được. Đó là nó có độ thở. Đó chính là lý do làm nên hương vị của rượu. Và khi đựng gạo vào đây thì gạo nó cũng giữ được cái hương vị ngon của nó. Nó khác hẳn với khi mình đựng gạo vào thùng nhựa hay là kể cả thùng tôn đi nữa. Và cùng chất liệu này, những bình mà cỡ nhỏ hơn thì có thể đựng trà, chắc là đựng được cả cà phê nữa. Bởi vì với những chất liệu này thì nó vừa kín nhưng mà nó lại vừa thoáng, để khiến cho những cái đồ đựng ở bên trong nó giữ được chất lượng tốt rất là lâu. Khi mình dùng những chất liệu thiên nhiên thì sự sống nó vẫn cứ luôn luôn ở đấy. Khi đã nung lên rồi thì nó vẫn có độ thở. Nó cũng giống như là da người ấy. Vừa đảm bảo không cho đến cả vi khuẩn, virus lọt được vào trong cơ thể, nhưng mà lại vẫn có thể hô hấp được qua da. Đấy là một điều kỳ diệu. Còn đây là một cái chậu sành mà mình đã nhờ người bán họ khoan lỗ ra để mình có thể dùng làm bồn rửa tay. Mình thích cái này hơn cái loại sứ trắng bình thường rất là nhiều, vì trong cái đồ sành rất là có hồn luôn. Và mình đoán là cái từ sành ấy nó chính là xuất phát từ đồ sành này này. Có nghĩa là gì? Là những thứ rất là tinh tuyền và đạt đỉnh cao, nhưng mà trông thì không phải là dễ nhận biết được. Trông nó rất là thô. Và nếu mình không để ý hồi đầu thì mình thấy cũng hay hay thôi, nhưng mà càng biết về nó thì mình càng thấy nó lôi cuốn. Thậm chí mình thấy nó hấp dẫn hơn cả những đồ sứ loại rất là đẹp và đắt tiền. Bởi vì thực sự đây nó là một dạng nghệ thuật đỉnh cao mà dựa trên đất, là thứ rất là kỳ diệu. Đúng là sành, tinh tuyền, và phải rất là sành mới nhận ra được vẻ đẹp của nó.